Chương 24. Hãy đi như những con người tự do. Tin Gia Xá đi xuất gia bắt đầu được loan truyền trong giới bạn hữu của chàng. 4 người bạn thân nhất của Gia Xá là Tỳ Ma La, Subhathu, Banachi và Kiều Phạm Ba Đề một hôm rủ nhau tìm tới vườn Lộc Uyển. Trên đường đi, Subhathu nói: nếu Gia Xá chịu đi tu thì ông thầy của Gia Xá phải là một người rất giỏi, và giáo pháp của ông ta phải là một giáo pháp thâm diệu. Chứ tôi biết Gia Xá ít phục ai lắm. Tỳ Ma La trả lời: không chắc như thế. Có thể là Gia Xá bốc đồng đi tu một thời gian mà thôi, 6 tháng hay 1 năm sau anh chàng hoàn tục cũng biết chừng. Kiều Phạm Ba Đề nói: Tỳ Ma La, anh coi thường Gia Xá quá. Tôi thấy tánh Gia Xá trầm lặng, và anh ta thường suy nghĩ chín chắn lắm. 4 người vào gặp Gia Xá. Gia Xá đem các bạn mình tới giới thiệu với Phật. Gia Xá bạch: lạy Phật, 4 người bạn này của con đều là những người tốt. Xin Phật đem lòng thương mở mắt cho họ thấy được con đường giải thoát. Phật ngồi nói chuyện với bọn trẻ. Tỳ Ma La ban đầu còn có vẻ hồ nghi, nhưng càng nghe Phật nói, chàng càng cảm thấy thấm. Cuối cùng Tỳ Ma La đề nghị với các bạn xin Phật cho cả 4 chàng xuất gia theo Gia Xá. 4 chàng trai trẻ quỳ xuống chắp tay cầu Phật để được xuất gia. Thấy cả 4 người đều nhiệt thành và thiết tha, Phật ưng thuận. Người giao cả 4 chàng cho khất sĩ Kiều Trần Như dạy dỗ. Bạn bè cũ của vị khất sĩ Gia Xá đông có tới hàng trăm người. Tin Gia Xá và 4 người bạn thân đi tu chẳng mấy chốc mà đã được truyền ra khắp chốn. Hơn 120 người đã tập trung về nhà của Gia Xá và cùng rủ nhau đến vườn Lộc Uyển để thăm hỏi. Họ đều là những chàng trai trẻ, tuổi từ 20 tới 30. Đó là vào một buổi sáng đẹp trời, nghe tin họ tới thăm, khất sĩ Gia Xá ra đón họ tận ngoài cổng. Thầy thuật cho họ trường hợp đi xuất gia của mình và nói với họ về Phật. Cuối cùng thầy đưa tất cả 120 người bạn vào ý kiến người. 120 người trẻ vây quanh. Phật bắt đầu nói chuyện về con đường thánh có khả năng đưa tới sự diệt khổ và đem lại niềm an lạc. Người kể sơ lược về thân thế và hành trình tìm đạo của người, và nói đến chí nguyện cứu người giúp đời của tuổi trẻ. 120 người trai trẻ ngồi nghe Phật nói một cách say mê. Cuối cùng 50 người trong đám đông đó xin phép được ở lại xuất gia tu đạo. Trong số 70 chàng thanh niên còn lại, có nhiều người cũng muốn xuất gia, nhưng họ còn kẹt bổn phận gia đình. Người thì có cha, người thì có mẹ, người thì có vợ và con. Gia Xá thỉnh Phật chấp nhận lời thỉnh cầu của 50 người bạn. Phật bằng lòng, rất sung sướng. Gia Xá bạch với thầy: ngày mai con xin Phật cho con được về nhà con để khất thực. Con sẽ có dịp nói chuyện với song thân con về việc cúng dường y mới và bát mới cho những vị tân khất sĩ. Tại vườn Lộc Uyển từ hôm đó, ngoài Phật đã có cả thảy 60 vị khất sĩ. Phật ở lại vườn Lộc Uyển thêm 3 tháng nữa để dạy dỗ và hướng dẫn đại chúng xuất gia. Trong thời gian ấy, hàng trăm vị cư sĩ đã đến vườn ngai để xin Phật chấp nhận cho làm đệ tử cư sĩ. Phật dạy các vị khất sĩ về phép quán niệm hơi thở, quán niệm về thân thể, về cảm giác, về tri giác, về tâm ý và về đối tượng của tâm ý. Người cũng dạy phương pháp quán chiếu tự tính duyên khởi của vạn hữu trong thế giới hiện tượng. Phép quán duyên khởi là một phép quán rất quan trọng trong công trình tu tập. Vạn vật nương vào nhau để phát hiện, tồn tại rồi ẩn diệt. Chính vì nương vào nhau
nên mọi vật mới có thể có mặt. Và vì vậy trong cái một có cái tất cả, và cái tất cả cũng không thể có mặt nếu cái một không có mặt. Phép quán duyên khởi này là cánh cửa, do đó người tu thoát ra được khỏi sinh tử. Phép quán duyên khởi cũng có công năng phá trừ những định kiến lâu đời, như định kiến vũ trụ đã được một nguyên do đầu tiên sinh khởi. Dù nguyên do đó là một vị thần linh hay là một chất liệu làm căn bản cho hiện hữu như đất, nước, lửa hay là không khí. Với tình thương, với ý thức trách nhiệm của một bậc thầy cũng như của một người anh cả, Phật chăm sóc và dạy dỗ 60 vị khất sĩ một cách tận tình. Người lại giao phó cho 5 đệ tử đầu trách nhiệm dìu dắt các vị khất sĩ mới học. Kiều Trần Như dìu dắt 20 vị, 4 người khác, Bạc Đề Ly, Bà Phu, Ma Ha Nam và A Thấp Bà Trí, mỗi người dìu dắt 10 vị. Đại chúng bước những bước rất vững và mạnh trên con đường tu học. Khi thấy phần lớn các vị khất sĩ với sự hướng dẫn của mình đã có được bản chất và tư cách của những người hành đạo, Phật tập hợp đại chúng lại và nói: các vị khất sĩ, xin hãy nghe tôi nói. Chúng ta là những con người tự do, không vướng bận và không bị ràng buộc vào bất cứ một cái gì. Các vị đã biết đường đi, các vị hãy tinh tấn dũng mãnh bước trên con đường ấy. Các vị có thể rời khuôn viên Lộc Uyển, hãy đi như những con người tự do, để mang ánh sáng của đạo tỉnh thức đến tận những chốn hang cùng hố thẳm. Đi để gieo hạt giống giải thoát và giác ngộ. Đi để đem an lạc đến cho con người. Các vị hãy dạy đạo lý giải thoát, nền đạo lý đẹp đẽ từ đầu cho đến cuối, từ hình thức cho đến nội dung. Nhân gian sẽ thừa hưởng được công trình hoằng pháp của các vị. Còn tôi cũng sẽ lên đường. Một ít lâu sau, tôi sẽ đi về phương Đông. Tôi muốn về thăm hội Bồ Đề và các em bé ở thôn U Lâu Tần Loan. Và sau đó tôi sẽ về thăm một người bạn tri kỷ ở Dương Xá. Các vị khất sĩ nghe theo lời Phật dạy. Một số lớn khoác y và mang bát lên đường hành hóa. Chỉ còn 10 thầy ở lại vườn Lộc Uyển với Phật. Nhưng từ mấy tháng nay, tại hai vương quốc Ca Thị và Ma Kiệt Đà, nhiều người đã nghe nói tới Phật và các đệ tử của người. Họ nghe nói có một vị hoàng tử dòng họ Thích Ca đi tu đã thành đạo và đang giảng dạy tại vườn Lộc Uyển gần thành Ba La Nại. Nghe tin này, nhiều vị sa môn từng tu tập lâu ngày mà chưa đạt độ được gì rất lấy làm phấn khởi. Từ nhiều địa phương khác, họ tìm về Lộc Uyển. Nhiều người đã sung sướng được nghe Phật thuyết pháp và đã phát nguyện sống đời xuất gia dưới sự chỉ dạy của người. Các vị khất sĩ học trò của Phật đi hoằng hóa mọi nơi cũng đã bắt đầu đưa về vườn Lộc Uyển rất nhiều thanh niên muốn được xuất gia. Số lượng học trò xuất gia của Phật vì vậy lại tăng lên rất chóng. Một hôm, Phật tập hợp các đại chúng lại. Người nói: các vị khất sĩ, tôi nghĩ rằng tôi không cần trực tiếp làm lễ thọ giới xuất gia cho tất cả những ai muốn sống đời sống phạm hạnh theo con đường tỉnh thức. Nếu bất cứ ai muốn xuất gia đều phải về vườn Lộc Uyển gặp tôi, thì điều đó sẽ gây ra nhiều bất tiện. Điều bất tiện thứ nhất là các thầy phải bỏ dở công việc hoằng hóa để đưa người giới tử về tận đây. Điều bất tiện thứ hai là người giới tử không được thọ giới ngay tại chỗ cư trú của mình với sự có mặt của bạn bè và những người thân thuộc. Trái lại, phải đi đường dài, có khi mất cả 10 mấy ngày mới tới được đây. Điều bất tiện thứ ba là tôi bị bắt buộc ở tại đây mãi mãi. Tôi cũng là một con người tự do như các vị, và tôi cũng muốn được tự do đi đâu thì tùy ý tôi. Vì vậy tôi nghĩ rằng các thầy có thể làm lễ truyền giới xuất gia cho những giới tử nào hợp đủ điều kiện,
và làm lễ ngay tại địa phương hành đạo của mình. Đại đức Kiều Trần Như đứng lên chắp tay: Lạy Phật, như vậy thì xin Phật dạy cho chúng con phương pháp làm lễ xuất gia cho người phát tâm tu học, để chúng con có thể làm lấy khi trường hợp xảy ra. Phật nói: Thì quý vị đã từng thấy tôi làm lễ xuất gia cho nhiều người rồi, quý vị cũng có thể làm như thế. Vị khất sĩ A Thấp Bà Trí đứng dậy trình bày: Lạy Phật, nhân cách của Phật rất lớn, thành ra người không cần phải có nghi thức rườm rà. Nhưng đối với chúng con, một nghi thức tối thiểu để sử dụng trong lúc làm lễ xuất gia là rất cần thiết. Sư huynh Kiều Trần Như, xin sư huynh đề nghị một nghi thức đi. Có Phật ở đây, người sẽ chỉ dạy cho chúng ta thêm. Khất sĩ Kiều Trần Như im lặng một lát để suy nghĩ, rồi ông lên tiếng: Lạy Phật, theo con thì việc trước tiên là phải cho người giới tử cạo sạch râu và tóc. Sau đó, giới tử được dạy cho cách ăn mặc áo cà sa. Khi mặc áo cà sa vào rồi, giới tử phải vạch trần vai bên phải ra theo nghi lễ và quỳ xuống trước mặt vị khất sĩ truyền giới. Vị khất sĩ này bây giờ là đại diện cho Phật, vì vậy giới tử quỳ với chân người là phải, chắp tay lại thành búp sen. Giới tử phải đọc: Con về nương tựa Phật, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời này. Con về nương tựa Pháp, con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nương tựa Tăng, đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời tỉnh thức. Lặp lại 3 lần như vậy thì giới tử trở nên một vị khất sĩ trong giáo đoàn của Phật. Lạy Phật, con mạo muội đề nghị như thế, không biết con có phạm vào lầm lỗi nào không? Phật nói: Nghi thức thầy đề nghị hay lắm. Vậy tôi xin xác định với đại chúng, quỳ đọc 3 lần tam quy với chân một vị khất sĩ thì có thể trở nên một vị khất sĩ. Đại chúng hoan hỷ tuân theo lời Phật dạy. Sau đó mấy hôm, vào một buổi sáng đẹp trời, Phật khoác áo cầm bát, một mình rời khỏi vườn Lộc Uyển. Người hướng về phương Nam, tìm lối vượt sông Hằng để đi về vương quốc Ma Kiệt Đà.